nằm con, con tờm búng mình là con tờm búng mình. Con cua bò ngang là con cua bò ngang. Ai mà không ngoan thì con cua sẽ kẹp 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 kẹp
cho cô biết là cây nào cao hơn. Cao hơn. Bây giờ mình cùng cô nghỉ ngơi và ra sân chơi nha.